Sau khi rời Việt Nam trở về trú xứ của mình, Vairochana Rinpoche lại quay về với nhịp sống thanh tịnh nhưng vô cùng bận rộn của một bậc tu hành. Mỗi ngày của Ngài thường bắt đầu từ rất sớm, khi trời còn chưa sáng hẳn. Trong sự tĩnh lặng của buổi tinh sương, Ngài ngồi thiền, chỉ tụng kinh chú và hồi hướng công đức cho tất cả chúng sinh. Với người ngoài nhìn vào, đó là khoảng thời gian yên bình, nhưng với người tu, đó là công việc lớn lao nhất chuyển hóa tâm mình để đem ánh sáng cho đời. Sau thời khóa công phu sáng, Ngài tiếp tục đọc kinh điển, nghiên cứu giáo pháp và chuẩn bị những bài giảng dành cho đệ tử ở nhiều nơi. Có ngày Ngài tiếp kiến từng người đến cầu pháp, lắng nghe những nỗi khổ niềm đau, chỉ dạy cách tháo gỡ bằng trí tuệ và lòng từ bi. Có ngày Ngài chủ trì lễ cầu an, cầu siêu, gia trì cho người bệnh hoặc là hướng dẫn nghi thức tu tập cho tăng chúng. Ngoài việc hoằng pháp, Vairochana Rinpoche còn dành thời gian chăm lo tự viện, quan tâm đến đời sống của chư tăng, kiểm tra việc học hành, sinh hoạt cũng như các công việc xây dựng đạo tràng. Với nhiều người, đó là việc quản lý, nhưng với Ngài, đó là phụng sự tam bảo và tạo nơi nương tựa cho chúng sinh hữu duyên. Buổi tối, khi mọi người đã nghỉ ngơi, Ngài vẫn có thể tiếp tục tụng kinh, viết thư hồi đáp, ban lời khuyên cho đệ tử phương xa, hoặc lặng lẽ thiền định trong căn phòng đơn sơ. Cuộc sống của Ngài không náo nhiệt, không phô trương, nhưng từng giờ từng phút đều dành cho lợi ích chúng sinh. Về ngoài tưởng như bình thường, nhưng bên trong là một đời sống kỷ luật, tỉnh thức và chan chứa đại bi tâm.